chí đã vượt một quãng đường quá xa hơn 500 cây số từ Biên Hòa, Đồng Nai, lúc này đây có mặt tại thành phố Pleiku của tỉnh Gia Lai để góp mặt trong chương trình Trường Sĩ Quan Lục Quân 2. Tiếp theo bình tĩnh, độ mình đang nhanh hơn rất nhiều. Cẩn thận, rất là bình tĩnh. Không sao. Em vừa được đứng gần và em còn vừa được rơ nữa ạ. Đây là lần đầu tiên em được thấy súng. Em vui quá. Tôi có thể chơi được 6 loại nhạc cụ khác nhau như harmonica, drum. Có khả năng đánh đàn guitar, nhảy hip hop và sáng tác âm nhạc. Đến với chương trình tôi sẽ cố gắng mang về chiến thắng cùng với đội tôi. Khúc ca nào những người bạn thân yêu nắm tay sát nhau cùng đến tương lai ngày mai rạng ngời. Chúc cho chương trình thành công tốt đẹp. Tốt đẹp thế nào tốt đẹp. Xin được trân trọng chào đón toàn thể quý vị khán giả, các đồng chí trong toàn quân. Rất vui khi một lần nữa chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Chúng tôi chiến sĩ. Sau một tuần xa cách, chúng ta lại được gặp lại nhau và ngày hôm nay đại diện tham gia Chúng tôi chiến sĩ rất là cảm động bởi vì các đồng chí đã vượt một quãng đường quá xa hơn 500 cây số từ Biên Hòa, Đồng Nai, lúc này đây có mặt tại thành phố Pleiku của tỉnh Gia Lai để góp mặt trong chương trình. Xin được chào đón các cán bộ chiến sĩ, các giảng viên, học viên đến từ Trường Sĩ Quan Lục Quân 2. Có mặt trên hàng ghế đại biểu để cổ vũ cho Trường Sĩ Quan Lục Quân 2, chúng tôi xin được trân trọng chào đón Thiếu tướng Lê Xuân Sang, Phó Cục trưởng Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, cố vấn của chương trình. Chúng tôi xin trân trọng chào đón sự có mặt của Thiếu tướng Nguyễn Xuân Sơn, Chính ủy Trường Sĩ Quan Lục Quân 2. Xin được giới thiệu Đại tá Nguyễn Dũng, Chủ nhiệm Chính trị, Trường Sĩ Quan Lục Quân 2. Năm 1960, cách mạng miền Nam có bước phát triển nhảy vọt, chuyển từ thế giữ gìn lực lượng sang thế tiến công. Ngày 15 tháng 2 năm 1961, lực lượng vũ trang giải phóng miền Nam được thống nhất thành Quân Giải phóng miền Nam, một bộ phận của Quân đội Nhân dân Việt Nam gồm 3 thứ quân, bộ đội chủ lực, bộ đội địa phương và dân quân du kích. Để đáp ứng nhu cầu về cán bộ của các đơn vị, ngày 27 tháng 8 năm 1961, Trường Quân chính sơ cấp Giải phóng miền Nam được thành lập, tiền thân của Trường Sĩ Quan Lục Quân 2 Đại học Nguyễn Huệ ngày nay. Ra đời giữa lòng chiến trường, phương châm chỉ đạo của nhà trường là vừa chiến đấu vừa giảng dạy, huấn luyện phải sát với tình hình đơn vị, thực tế chiến đấu ở chiến trường, lý thuyết, nguyên tắc liên hệ với thực tế ở đơn vị. Đại đội bộ binh tập kích địch ở địa hình đồng bằng nhiều kênh rạch. Chương 1, tích cực nổ súng, ngăn chặn địch đột nhập.
kích đột nhập. Đánh địch tiến công trước trận địa. Cơ động lực lượng xây dựng hệ thống công sự trận địa. Đó là những nội dung huấn luyện quân sự vô cùng quen thuộc và quan trọng tại trường Sĩ quan Lục quân 2. Việc xây dựng công sự trận địa ở địa hình đồng bằng nhiều kênh rạch hết sức đặc biệt. Đây là cái chum mà nhân dân sử dụng để đứng nước. Chúng tôi huấn luyện cho bộ đội sử dụng chum vải để xây dựng công sự bắn cho bộ binh. Công sự đặc biệt này sẽ giúp cho bộ đội là giữ ấm trong điều kiện chiến đấu nhiều giờ dài ngày ngâm mình ở dưới nước. Ngoài ra có thể chống những anh bạn mà không mời mà đến như rắn, rết, bọ cạp, đỉa. Đây là toàn bộ vũ khí quân tư trang của học viên chúng tôi tham gia huấn luyện vượt sông. Trọng lượng 25 kg, gói bột trong thời gian 3 đến 5 phút. Và trong khoảng thời gian 1 đến 2 giờ đồng hồ, chúng tôi phải vượt sông với cự ly 2 đến 300 mét. Học là chiến đấu, kết quả học tập rèn luyện là chiến công. Nhà trường luôn kết hợp chặt chẽ giữa dạy chữ, dạy nghề và dạy người, gắn quá trình đào tạo với rèn luyện ở cường độ cao, sát thực tế chiến đấu, bảo đảm cho mỗi học viên được phát triển toàn diện về đức, trí, thể, mỹ, có bản lĩnh chính trị vững vàng, đạo đức trong sáng, có trình độ năng lực giỏi, có sức khỏe tốt để trở thành người sĩ quan ưu tú, đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Với chặng đường lịch sử 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, trường Sĩ quan Lục quân 2 Đại học Nguyễn Huệ đã đóng góp không nhỏ cho sự lớn mạnh không ngừng của quân đội ta, đặc biệt là cho sự nghiệp trồng người, đào tạo những cán bộ quân đội ưu tú, vừa hồng vừa chuyên. Nhà trường là địa chỉ uy tín, nơi ươm mầm những tài năng quân sự cho đất nước, là nơi dành cho các bạn trẻ rèn luyện để trưởng thành và cống hiến tài năng, trí tuệ, phục vụ cho quân đội và Tổ quốc. Luôn tươi trẻ và luôn hăng hái, là học viên trường Lục quân 2, xây dựng quê hương vì ngày mai. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với 10 gương mặt xuất sắc ưu tú của trường Sĩ quan Lục quân 2 trong phần chơi đầu tiên mang tên gọi Chào Sân. Tôi, Nguyễn Thế Anh, học viên năm thứ nhất chuyên ngành chính xác đặc nhiệm. Từ nhỏ, tôi đã đam mê học các loại nhạc cụ. Hiện tại, tôi có thể chơi được 6 loại nhạc cụ khác nhau như harmonica, drum, piano, sáo trúc, guitar và đàn nguyệt. Tôi thích nhất là đàn guitar sến vì đó là một nét văn hóa đặc sắc của miền Tây Nam Bộ quê tôi. Tôi, Nguyễn Quốc Tiến, học viên đào tạo sĩ quan chỉ huy tham mưu binh chủng hợp thành, có khả năng đánh đàn guitar, nhảy hip hop và sáng tác âm nhạc. Tác phẩm đầu tay của tôi là bài hát Tự hào Lục quân 2. Tôi, Nguyễn Thị Ngọc Như, là học viên lớp giáo viên giáo dục quốc phòng an ninh, sinh ra và lớn lên ở quê hương Sóc Trăng, thích đi du lịch và thích múa râm vong, một điệu múa truyền thống của dân tộc Khmer trên quê hương tôi. Tôi ước mơ một ngày nào đó được tham quan đỉnh núi Phan Xipang cùng với người mình yêu. Xin chào các bạn, tôi là Quốc Hùng, vẻ ngoài rắn rỏi nhưng không lạnh lùng, sở thích thể thao, đam mê võ thuật. Thần tượng của tôi Trần Hưng Quang, thành phố Bình Dương nơi tôi sinh sống, có cha có mẹ có người tôi thương. Rời xa quê hương tôi vào quân đội, Đại học Nguyễn Huệ trường Lục quân 2. Đến với chương trình tôi sẽ cố gắng mang về chiến thắng cùng với đội tôi. Đến với chương trình tôi sẽ cố gắng mang về chiến thắng cùng với đội tôi. My name is Nguyễn Văn Bốn. My great passion is learning English and playing kickboxing. I was a member of University Martial Fighting Team. Tôi, Nguyễn Văn Bốn, có niềm đam mê cháy bỏng là học ngoại ngữ và đánh kickboxing. Từng tham gia đội tuyển võ chiến đấu cấp nhà trường. Tôi ước mơ sau này được đi du học và giao lưu với thanh niên quân đội các nước ASEAN. Đặc nhiệm nghĩa là nhiệm vụ đặc biệt. Chúng tôi lấy tên đội là đặc nhiệm vì chúng tôi tự tin mình có thể nhận và hoàn thành tốt các nhiệm vụ đặc biệt. Đoàn kết, giao lưu, học hỏi và chiến thắng.
tráng thao trường ta quyết lập chiến công, chí kiên cường luôn vững tâm can trường. Được nắng thắng mưa ta luyện rèn hăng say, miền mãi sắc son khí trai không sờn, yêu mai trường lúc hùng hai tim này mãi nhớ. Tôi, Nguyễn Hoàng Giang, sở thích ca hát, thể thao và du lịch. Năm 2019, đơn ca nam đạt huy chương vàng trong hội diễn văn nghệ quần chúng cấp toàn quân, huy chương vàng trong liên hoan tiếng hát học sinh sinh viên toàn quốc. Tôi, Lâm Thị Ngọc Hân, là học viên lớp giáo viên giáo dục quốc phòng an ninh. Trong ngôn sống, hãy suy nghĩ tất cả những điều bạn nói, nhưng đừng nói tất cả những điều bạn nghĩ. Tôi, Huỳnh Kim Toàn, học viên đào tạo chuyên ngành trinh sát bộ binh. Từ nhỏ, tôi đã đam mê múa nhị khúc. Tôi ước mơ trong tương lai, mình sẽ là một giảng viên võ thuật trong quân đội để cống hiến cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Đất Quảng Nam chưa mưa đã thấm, rượu hồng đào chưa nhắm đã say. Tôi, Nguyễn Văn Trung, là một người con của quê hương đất Quảng, trung dũng kiên cường đi đào diệt Mỹ, đam mê võ thuật, thành tích nổi bật. Đây đang nhất đẳng bộ môn Taekwondo. Tôi vẽ về ve tôi đây xin giới thiệu, họ tên đầy đủ là Lê Thiện Nhân, quê ở Long An, kiên cường trung dũng, đam mê bắn súng và học tiếng Anh, sĩ quan chỉ huy binh chủng hợp thành. Chúng nhỏ, chúng to tôi đều bắn giỏi, đến với chương trình tôi đây xin chúc mọi người hạnh phúc, sức khỏe, bình an, chúc cho chương trình thành công tốt đẹp ý mà tốt đẹp. Chúng tôi lấy tên là đội bộ binh vì đây là một chuyên ngành đào tạo chính của nhà trường. Đoàn kết hiệp đồng, lập công thể. Cả hai đội đều rất là tuyệt vời, năng lượng của tuổi trẻ, truyền cảm hứng. Hen rất là hâm mộ về ước mơ của đồng chí, đó là đi ra giao lưu ở tại quốc tế. Đồng chí Bốn ơi, tôi thì có một câu hỏi gần gũi hơn muốn được hỏi đồng chí. Không biết là có phải anh của đồng chí tên là Ba và em của đồng chí tên là Năm không ạ? Thưa chị Hoàng Linh, là anh trai của tôi tên là Nguyễn Văn Ba. Chuẩn luôn ơi! Tôi không ngờ tôi có thể tiên đoán chính xác thế. Đồng chí có em không ạ? Tính tới thời điểm hiện tại thì chưa. Một con người rất thông minh, dí dỏm đúng không ạ? Và lại có ý chí rất là cao cường. Phải nói là ấn tượng với cả các thành viên của đội đặc nhiệm. Còn bây giờ Hải Yến. Lần đầu tiên Yến nghĩ là cứ ở trong quân ngũ ấy, thì là sẽ hơi khô cứng, hơi cứng nhắc một chút xíu. Nhưng mà ngày hôm nay khi mà thấy các chiến sĩ vừa đàn này, vừa hát này, vừa nói tiếng Anh này, vừa đọc rap này, có rất là nhiều những cái thứ mà làm Yến cảm thấy rất là bất ngờ và rất là thú vị với cả cái phần biểu diễn của mọi người. Và ấn tượng thì có lẽ là Hải Yến sẽ về đứng cạnh đâu rồi nhỉ? Ôi giời ơi, xa tận đâu đấy mà ngay gần trước mắt. Đồng chí Nhân là súng to, súng nhỏ đều bắn giỏi đấy ạ. Đúng rồi đấy, đúng không ạ? Em ấn tượng nhất cái đúng câu rồi. súng to, súng nhỏ. Chúng nhỏ, chúng to tôi đều bắn giỏi, đến với chương trình tôi đây xin chúc mọi người hạnh phúc, sức khỏe, bình an, chúc cho chương trình thành công tốt đẹp ấy mà tốt đẹp. Tôi thấy đội bên này tài năng nghệ thuật là rất là đáng gờm. Có hai đồng chí, một đồng chí là huy chương vàng một cuộc thi hát. Đúng rồi ạ. Đúng không ạ? Toàn quân. Và bạn bên cạnh thì cũng là niềm đam mê ca hát. Chẳng mấy khi mà em được đến với chương trình và đến với các anh chiến sĩ, nên là mình cứ phải là anh có nghe thấy em nói gì không? Em có nghe thấy gió nói gì không? Anh đã thương nhớ gửi vào trong gió. Đôi phút bên anh được nghe anh nói với em. Bây giờ quan trọng nhất là hai giám khảo đã nhận xét rồi và bây giờ là điểm số cho điểm hai đội. Đầu tiên là đội đặc nhiệm. Xin hỏi giám khảo Henny cho bao nhiêu điểm trên 10? 10 trên 10 ạ. 10 trên 10. Xin được chúc mừng đặc nhiệm. Thế còn giám khảo Hải Yến? Hải Yến cũng cho 10 trên 10 ạ. Xin được chúc mừng đội đặc nhiệm 20 điểm tối đa. Thế còn điểm số dành cho đội bộ binh thì sao ạ? Họ cũng rất xuất sắc. 9,5 trên 10 ạ. 9,5. Xin chúc mừng. Còn Hải Yến bạn dành bao nhiêu điểm?
Tiến rất thích cái gì mà mang lại những cái gọi là một chút văn hóa của người Việt Nam mình, trong đó có đơn ca tài tử, rồi có rất là nhiều những cái giai điệu rất là quen thuộc với khu vực phía Nam. Nên là Hải Yến cũng cho 10 trên 10 luôn. 19,5 điểm dành cho đội bộ binh. Và như vậy là sau phần chơi đầu tiên với khoảng cách chênh lệch chỉ 0,5 điểm mà thôi, phần thắng đã thuộc về đội đặc nhiệm. Các bạn đang dẫn trước với tỷ số là 1-0. Chào mừng quý vị khán giả trở lại với chúng tôi chiến sĩ. Và bây giờ thì các cán bộ chiến sĩ của hai đội chơi tới từ trường sĩ quan lục quân 2 sẽ tham gia vào một phần chơi thử thách rất lớn lao về mặt thể lực cũng như là kỹ năng chuyên môn của họ. Đó chính là phần chơi hiệp đồng. Phần thử thách hiệp đồng thì chúng ta sẽ được chào đón giám khảo chuyên môn của phần chơi này. Xin được chào đón đồng chí Thiếu tá Tống Văn Thắng, trợ lý tuyên huấn trường sĩ quan lục quân 2. Trong đào tạo sĩ quan ở trường sĩ quan lục quân 2 thì đòi hỏi các sĩ quan của chúng ta, những con người rất là ưu tú, sẽ phải biết sử dụng thành thạo nhiều loại súng. Trong đó thì có súng ngắn K54. Vâng, đây là loại khí tài được biên chế cho sĩ quan chỉ huy. Và ngày hôm nay thì nội dung thử thách cho các bạn tại thao trường đó chính là tháo lắp súng K54 và vượt vật cản. Xin hỏi hơi Henne là bạn đã bao giờ đứng gần một khẩu súng thật như thế này chưa? Dạ, em vừa được đứng gần và em còn vừa được rơ nữa ạ. Đây là lần đầu tiên em được thấy súng. Em vui quá. Thông thường người ta nhìn thấy thì sẽ cảm thấy hơi sợ một chút. Thấy cái bề mặt kim loại nó khá là lạnh đúng không? Dạ vâng. Tại sao lại thích ạ? Trong phim là được thấy rất là nhiều và rất là ngầu ạ. Thì ngày hôm nay em được thấy chính thức, thấy đẹp quá ạ. Đây sẽ là một trong những cái khí tài mà luôn luôn sát liền với cơ thể của chúng ta trong cái bao súng này và chỉ được rút ra trong những tình huống rất là khẩn cấp thôi. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào thử thách với rất nhiều gọi là gian khó trên thao trường và sau đó thì trở về thì mới là tháo lắp K54. Các đồng chí của hai đội bộ binh và đặc nhiệm đã sẵn sàng chưa ạ? Sẵn sàng! Và sau đây thử thách vượt vật cản và tháo lắp súng K54 của hai đội chơi. 3, 2, 1, bắt đầu! Bình tĩnh. Nếu các sát thì đội của giám khảo Hải Yến đang vươn lên. Wow, không sao. Cố lên! Như vậy là chiến sĩ nữ của đội bộ binh đã về đến điểm tháo lắp súng K54 rồi. Xong. Xin được chúc mừng hai đội bộ binh và đặc nhiệm. Các đồng chí đã hoàn thành xong nội dung thi của mình. Cơ bản các đồng chí đều thực hiện tốt các yếu lĩnh động tác và về đích an toàn.
Đối với đội bộ binh, quá trình thực hiện nội dung của mình, các đồng chí còn để một lỗi phạm về kỹ thuật. Đó là khi đồng chí Hân qua tường 1m1 thì còn bị trượt ngã. Và đối với đội đặc nhiệm thì quá trình vượt qua dây đứng thì các đồng chí bị mất thời gian do các đồng chí thực hiện không đúng yếu lĩnh động tác. Và một điều quan trọng nữa đối với hai đội, đối với động tác đúng quy tắc an toàn khi cầm súng, các đồng chí hướng súng lên trên hoặc hướng súng xuống dưới. Như thế này là bảo đảm an toàn. Quá trình cầm súng, các đồng chí không được đưa súng sang hai bên, đưa súng về phía trước, về phía sau thì dễ mất an toàn đối với người xung quanh. Và một điểm nữa là ngón trỏ tay cò, các đồng chí để ở bên ngoài, chúng ta không để vào tay cò. Và bây giờ xin phép được công bố thời gian của hai đội chơi. Xin được chúc mừng. Đầu tiên là đội bộ binh. Các bạn đã hoàn thành thử thách này trong thời gian 6 phút 11 giây. Tuy nhiên, trong quá trình tháo lắp súng K54 thì đồng chí Nhân đã hỗ trợ đồng chí Hân, đấy là tình đồng đội. Các bạn đã cộng thêm 5 giây vào thành tích của mình, 6 phút 16 giây. Tôi thấy được nụ cười trên môi của Henie và các đồng đội của mình ở đội đặc nhiệm. Hy vọng rằng việc cộng thêm 5 giây sẽ giúp cho các bạn xoay chuyển tình thế. Câu trả lời là không. Thành tích của các bạn là 7 phút 11 giây. Và phần thắng trong phần chơi này đã thuộc về đội bộ binh và giám khảo Hải Yến xin chúc mừng. Ngay bây giờ chúng tôi sẽ mang tới một phần chơi hấp dẫn thú vị, thử thách về khả năng hiệp đồng cũng như là thể lực của các cổ động viên. Sẽ là một phần cổ động viên rất đông và rất vui bởi vì chúng tôi sẽ mời lên sân khấu tới 12 cổ động viên ạ. Ai sẵn sàng lên tham gia chơi và nhận quà giơ tay. Nào xin mời đồng chí dưới kia. Xin mời. Đấy đồng chí đấy. Đồng chí nữa. Đội Hải Yến tên là gì nào? Chim sẻ ạ. Bên kia là tên là Chim Sẻ rồi thì đội của Hen tên là gì? Chơi đại bàng đấy chứ. Dạ vâng ạ. Chơi đại bàng chứ chơi. Alo alo, đại bàng gọi chim sẻ ạ. Chim sẻ nghe đại bàng ơi. Ngày hôm nay thì thử thách trong phần cổ động viên có tên gọi là xây tháp. Và xây bằng cái gì ạ? Không phải gạch, không phải vữa, không phải đá, mà xây bằng chính các thành viên trong từng đội. Mỗi đội có 6 đồng chí, như vậy là có 12 chân trên sân khấu. Bây giờ hãy lắng nghe khẩu lệnh của chúng tôi và cố gắng thực hiện ạ. Chúng tôi muốn mỗi đội chỉ còn lại 6 chân thôi. Co lên ạ, co lên ạ. Mỗi đội bây giờ còn lại 4 chân thôi. Hai bạn ở giữa đúng rồi, hai bạn ở giữa. Xong, mỗi đội bây giờ còn lại 3 chân. Bên nào hạ xuống thu luôn này, 3 chân. Mình chỉ định ai là người chống luôn ạ. 3 chưa, rồi. Mỗi đội bây giờ còn lại 2 chân thôi. Co lót chân này, bạn ở giữa, bạn ở giữa. Bên này rơi rồi. Sao không cõng nhau lên? Cõng nhau 2 chân phải một. Đâu 2 chân, bên nào xong thì giơ tay. 2 chân thôi. 2 chân thôi mà, cõng nhau. Hai chân chưa? Bỏ tay ra, bỏ tay ra, phạm luật. 2, 3. Chúng tôi muốn nhìn thấy một cánh tay từ mỗi đội. Một cánh, một thôi. Một cánh. Một bạn ở giữa, ok. Bên kia gãy rồi. Chúng tôi muốn nhìn thấy 3 cánh tay từ phía các đồng chí. Rồi, ok, 3 cánh tay. Và bây giờ 6 cánh tay thắng luôn. 6 cánh tay. Ok. Hãy chào khán giả truyền hình. Và xin được chúc mừng đội Chim Sẻ đã ăn thịt đại bàng. Bởi vì chim sẻ thấp bé nhạy cân, đại bàng nặng thế kia làm sao mà chồng với nhau được. Xin được chúc mừng đội chiến thắng ngày hôm nay. Các bạn đã nhận được những phần quà của chương trình. Đó là sách âm nhạc và máy radio. Xin được chúc mừng. Đại bàng bây giờ có thể cất cánh về nhà sàn rồi. Đội Về Nhì nhận được 100 cái tay của cổ động viên ạ. Những ước muốn không còn xa vời, thành công sẽ đến bền. Và những ánh
ánh mắt đang nhìn hướng về. Nào hãy hát say mê, cố gắng lên bạn ơi, tương lai đón chờ. Phấn đấu không ngại ngần, thể hiện cá tính. Bên nhau ta vượt qua mọi khó khăn đang đợi chờ. Đam mê theo sở thích, ngại chi đường dài xa xôi. Hát lên khúc ca nào những người bạn thân yêu. Nắm tay dắt nhau cùng đến tương lai ngày mai sáng ngời. Những ước muốn không còn xa vời, thành công sẽ đến bền. Và những ánh mắt đang nhìn hướng về, nào hãy hát say mê, cố gắng lên bạn ơi, tương lai đón chờ. Phấn đấu không ngại ngần, thể hiện cá tính. Bên nhau ta vượt qua mọi khó khăn đang đợi chờ. Đam mê theo sở thích, ngại chi đường dài xa xôi. Hát lên khúc ca nào những người bạn thân yêu. Nắm tay dắt nhau cùng đến tương lai ngày mai. Hát lên khúc ca nào những người bạn thân yêu. Nắm tay dắt nhau cùng đến tương lai ngày mai. Hát lên khúc ca nào những người bạn thân yêu. Nắm tay dắt nhau cùng đến tương lai ngày mai sáng Và bây giờ thì sẽ là nhiệm vụ quan trọng, đó là Hải Yến sẽ mang tới một đề bài cho câu hỏi đầu tiên của phần chơi mang tên gọi Tác Chiến. Bây giờ Yến sẽ hát lại một đoạn trong ca khúc. Và tất nhiên không thể nào dễ dàng giống như Yến đang hát, bởi vì sẽ có một số những từ ở trong ca khúc sẽ bị thế là mất tiếng đấy ạ. Vâng. Và mình sẽ đoán đấy là chữ gì. Đam mê theo sở thích, ngại chi đường dài xa xôi. Hát lên khúc ca nào nắm tay dắt nhau cùng đến tương lai ngày mai. 3, 2, 1, xin mời. Xin mời đặc nhiệm, các đồng chí có câu trả lời như thế nào? Hát lên khúc ca nào những người bạn thân yêu. Nắm tay dắt nhau cùng đến tương lai ngày mai sáng ngời. Đó là đáp án có chính xác không, thưa giám khảo Hải Yến? Không thể nào chính xác hơn nữa, xin chúc mừng. Với phần trả lời chính xác vừa rồi thì đội đặc nhiệm ghi thêm 1 điểm và các bạn đang dẫn trước 2-1. Hai đội chơi chú ý, câu hỏi thứ 2 của phần tác chiến như sau. Nghệ thuật quân sự của Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ được vận dụng vào công tác giáo dục đào tạo xây dựng trường Sĩ quan Lục quân 2 như thế nào? 3, 2, 1, xin mời. Vâng, đội bộ binh đã phát cờ nhanh hơn. Xin mời các bạn trả lời. Đội bộ binh xin trả lời nghệ thuật quân sự của Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ đó chính là thần tốc, táo bạo, quyết đoán, chắc thắng, tự tin, chọn đúng thời cơ và giành thắng lợi trong mọi hoạt động. Đó là đáp án chính xác. Xin được chúc mừng. Như vậy là lúc này đây bộ binh đã săn bằng tỷ số lúc này là 2-2.
Ngày hôm nay thì trong hai đội chơi của chúng ta, đội nào sẽ giành chiến thắng phụ thuộc vào việc các đồng chí có trả lời đúng được câu hỏi số 3 trong phần tác chiến ngay sau đây hay không. Nhưng trước khi đến với câu hỏi này thì chúng tôi muốn mời quý vị cùng đến với một phóng sự. Ở đó chúng ta sẽ được ghé thăm Biên Hòa, Đồng Nai, trực tiếp có mặt tại trường sĩ quan lục quân 2 để cùng với chúng tôi nhìn lại một chặng đường đầy tự hào của nhà trường. Trải qua 60 năm, nhà trường đã đào tạo nên rất nhiều những lớp cán bộ, sĩ quan, chỉ huy, cống hiến với những thành tựu tuyệt vời cho quân đội. Và hôm nay nhân vật của chúng tôi sẽ là một trong số những con người ấy. Vào bộ đội là tháng 5 65 khi nó vừa tròn 18 tuổi, vào Nam đánh Mỹ, nhưng mà quân đội lại giao cho làm nhiệm vụ quốc tế ở Lào, cho nên là chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam chiến đấu ở Lào trên 8 năm. Thì thời đó thì đầu tiên vào là làm xạ thủ Đại Liên. Mấy cái anh này là hỏa lực lộ, cho nên là địch là từ DKZ để cối này, phóng lựu này, các loại là hắn thấy phát hiện hoặc là Đại Liên một cái là coi tìm cách để là nó dập cho được, nó diệt cho được. Đây là cuộc đời của bác. Gần 44 năm quân ngũ là bác gói ở trong này. Cho nên là bác tặng đại diện là nhận không? Dạ, con cảm ơn. Con cảm ơn. Nha. Đấy, đại diện cho là các đại đội. Nha. Từ đầu năm 1964, tuyến đường Hồ Chí Minh - Tây Trường Sơn trên đất bạn Lào ngày một phát triển mở rộng và trở thành tuyến vận chuyển chủ yếu từ miền Bắc chi viện cho cách mạng ba nước Đông Dương. Cũng chính từ đây, quân dân hai nước Việt Nam, Lào đã phải đối đầu với những cuộc chiến khốc liệt của đế quốc Mỹ nhằm ngăn chặn tuyến vận tải chiến lược này. Đồng thời, quân tình nguyện Việt Nam cũng sát cánh chiến đấu bên bộ đội Pha Thét Lào bảo vệ chính quyền cách mạng trên đất nước bạn. Trận chiến đấu đầu tiên, trận chiến đấu đẫm máu. Khi đó là cái tiểu đoàn của bác là được quân khu 4 giao nhiệm vụ là thọc sâu đánh một cái đồn địch trên đường 13 ở Khăm Muộn, Trung Lào. Vào gần đến đồn địch cái thì bị lộ 5 giờ chiều đây. Nó phân tuyến cái mà hai địch nó chạy vào cái chùa. Thì mình là coi như phải dàn quân ở trên một cái suối cạn. Thì máy bay nó ném bom trúng vào ở trong cái suối cạn đó. Khẩu Đại Liên của bác mà coi như bắn là nổ đỏ nòng, mà bị một cái quả bom mà nó rơi rất là gần. Cả khẩu đội như thế là bị ngất hết. Máu là chảy ra tay, bùn đất là bê bết. Nhưng mà trong lúc đó thì đơn vị hy sinh rất nhiều. Thì địch thì coi như nó hỏa lực nó nhiều, xung lực nó đông, nó mạnh. Cho nên ta phải dùng cái chiến thuật là phải làm sao để địch vào thật gần. Thì mình là bởi vì đạn ít mà, bắn tỉa. Và khi nó đến thật gần nữa thì coi như dùng lựu đạn là coi như là mình tung ra. Cái chiến thuật đó là coi như cái chiến thuật là làm đánh gần. Đánh làm sao là có hiệu quả. Một phát đạn, một viên đạn là một quân thù. Và cuối cùng đến ngày thứ 7 thì coi như chúng ta là mở đường máu, tiêu diệt địch ngay trên cái trận địa của nó và đưa bộ đội về hậu phương là an toàn. Và ngay bây giờ tại sân khấu này, hãy cùng chúng tôi chào đón Thiếu tướng Nguyễn Viết Khai, nguyên Chính ủy Trường Sĩ quan Lục quân 2. Trường Sĩ quan Lục quân 2 thì tôi thấy rằng đây là một cái môi trường giáo dục rất tốt đối với thanh niên, đặc biệt là đối với chiến sĩ của quân đội ta. Giáo dục các đồng chí là học viên để trở thành sĩ quan, phân đội rồi phát triển lên cán bộ cao cấp của quân đội, của Đảng. Chúng tôi thấy rằng đây là một cái vinh dự lớn lao mà những người làm thầy như chúng tôi thấy rất có ý nghĩa trong cuộc đời của mình. Giờ tôi muốn hỏi hai đội một câu hỏi. Trong lịch sử vẻ vang của trường sĩ quan Lục quân 2 anh hùng của chúng ta, nhà trường có một giai đoạn được gọi là nhà trường dựa lòng chiến trường. Các đồng chí hiểu nội dung đó như thế nào? Thời gian phất cờ dành cho đội chơi. 3, 2, 1 bắt đầu. Xin mời đội đặc nhiệm. Chúng tôi được giáo dục và không thể nào quên một ngày, đó là ngày mùng 6 tháng 1 năm 1966. Lúc đó thì máy bay của địch tập kết vào khu vực đóng quân của nhà trường. Các đơn vị, cơ quan thiệt hại rất là nặng nề, và trong đó ban giám hiệu của nhà trường gồm 4 đồng chí đã anh dũng hy sinh. Nhưng biến đau thương thành hành động,
toàn thể cán bộ, chiến sĩ, học viên, nhân viên của nhà trường đã giữ vững nền nếp huấn luyện, chiến đấu và sẵn sàng bảo vệ căn cứ đóng quân. Tiếp đó vào ngày 25 tháng 4 năm 1966, địch lại tiếp tục sử dụng máy bay B-52 bắn phá vào khu vực xung quanh khu vực đóng quân của nhà trường. Sau đó sử dụng máy bay trực thăng đổ bộ quân vào khu vực Trảng Tà Xia, Tân Biên, lùng sục tiêu diệt cán bộ học viên của nhà trường. Nhưng cán bộ học viên đã tổ chức đội hình và phục kích, bẻ gãy các đợt tiến công của địch. Để nói chính xác ấy, thì nhà trường trong lòng chiến trường vừa làm nhiệm vụ đào tạo huấn luyện cán bộ, vừa làm nhiệm vụ chiến đấu, đã đào tạo hàng ngàn cán bộ để bổ sung cho các đơn vị trên chiến trường miền Nam trong giai đoạn kháng chiến chống Mỹ cứu nước, và đồng thời cũng trực tiếp chiến đấu hàng chục trận và được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều huân chương chiến công và quân công. Xin được cảm ơn Thiếu tướng Nguyễn Viết Khai ạ. Đội đặc nhiệm, các bạn đã có thêm một điểm và chung cuộc đội đặc nhiệm giành chiến thắng 3-2 trước đội bộ binh. Xin được chúc mừng đặc nhiệm. Các cán bộ chiến sĩ đến từ Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Đắk Lắk, quân khu 5. Xuất sắc, không thắc mắc. Đội quân luôn, tinh thần không lộn xộn. Bắn vì năm, luôn nhận hoa bắn giỏi. Luôn nhận hoa bắn giỏi. Xin chào tất cả các đồng chí và chào các bạn gái bốn phương. Em gái nào mà vẫn vương, thương tin anh biết anh thương em liền. Có lẽ là Hen là cái người ED ở tại đây và Hen nghe lại từng nhịp âm thanh của quê hương của mình nên cảm thấy rất là phấn khích và rất là vui. Voi con ơi, mau lớn nhanh có thân miền to, khắp chốn Tây Nguyên cần nhiều voi, góp sức xây một làng đẹp tươi. Ai Hoa Đồng Nai, ghé Lục Quân 2, học viên đa tài. rất nhiều giải thưởng. Vâng ạ, bên cạnh những bảng thành tích tuyệt vời trong học tập và giảng dạy của nhà trường thì hôm nay phòng truyền thống nhà trường sẽ có thêm những giải thưởng đến từ chúng tôi chiến sĩ ạ. Trước tiên xin mời hai giám khảo sẽ trao tặng những món quà của chương trình cho cả hai đội chơi. Chiếc máy radio sẽ đồng hành cùng với các chiến sĩ, các đồng chí cán bộ trong những giờ phút giải lao, sau những giờ luyện tập, học tập, rèn luyện. Với việc giành giải nhì của chương trình tuần này, các đồng chí chiến sĩ của đội bộ binh sẽ nhận được một chiếc đồng hồ kỷ niệm của chương trình. Xin mời Hải Yến sẽ trao tặng cho các đồng chí chiến sĩ ạ. Và bây giờ là đội về nhất, đội đặc nhiệm sẽ nhận được một kỷ niệm chương và một đồng hồ của chúng tôi chiến sĩ. Xin mời Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam 2017 Henry sẽ trao tặng món quà này. Hải Yến xin chúc tất cả các cán bộ, các chiến sĩ lời chúc sức khỏe và chúc tất cả chúng ta sẽ luôn luôn bình an và hạnh phúc. Dạ vâng, Hen xin được chúc cho tất cả cán bộ, chiến sĩ đầu tiên thật nhiều sức khỏe, nhiều đam mê và luôn luôn trong một tinh thần bảo vệ Tổ quốc, yêu nước và hơn hết chúc cho tất cả các chiến sĩ sớm có người yêu. Xin cảm ơn những lời chúc của các giám khảo. Thưa quý vị, đến đây thì cuộc hành quân cùng với trường sĩ quan Lục Quân 2, một ngôi trường bề dày truyền thống với đầy thành tích tự hào đã khép lại. Cảm ơn quý vị khán giả truyền hình cả nước đã luôn ủng hộ cho các cán bộ, chiến sĩ, học viên, giảng viên nơi đây. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.